Bất động sản Trung Anh chào bán ô đất mặt tiền đường Trần Phú, phường Hà Khánh, thành phố Hạ Long. Ô đất tọa lạc ngay trên mặt đường Trần Phú rộng tới 37 m, trục giao thông huyết mạch của khu vực. Với lợi thế mặt tiền, ô đất này cực kỳ lý tưởng để kinh doanh, mở văn phòng, showroom hoặc khai thác cho thuê. Diện tích 73,1 m, ngang 4,76 m, sâu 15,35 m, hướng Tây Bắc, đường trước đất 37 m, vỉa hè rộng rãi. Trong bán kính chỉ 500 m là đầy đủ tiện ích thiết yếu như trường học, chợ, ủy ban nhân dân, kết nối thuận tiện đến các tuyến đường chính và khu dân cư đông đúc. Khu vực dân trí cao, an ninh tốt, rất thích hợp để an cư lâu dài hoặc đầu tư sinh lời vượt trội. Pháp lý, sổ hồng. Quý khách hàng có nhu cầu tìm hiểu thêm xin vui lòng liên hệ. Sàn giao dịch bất động sản Trung Anh. Địa chỉ: Lobby 10, ô 15, khu đô thị Cao Xanh A, phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh. Hotline 038 889 8888.